Hey mọi người, sau một tuần nặn mất tăm thì hôm nay lại quay lại rồi đây. Thì với cái video quay lại này thì mình sẽ đi phân tích hai ba con, hai ba cặp sang cái tuần tới. Thì như tuần tới ấy, thì mình có một số view, ví dụ như view về vàng GU chẳng hạn, thì sẽ phân tích lại từ đầu. Ý là cái view của mình nhé. Ok. Thì như vàng ở đây, ví dụ ở trên H4 mình đang thấy là nó là gì? Mình đang thấy là nó cho mình một cái chốc, nó cho mình một cái chốc ở đây, đây, nó đã cho mình một cái chốc này. Trên này thì ok, nó quét liquid này, ok chưa? Đó, chốc và bot luôn đấy, bằng một cái cây đến rất là to. Thì ở đây mình đã có một cái bay ở trên này rồi, và hôm thứ sáu ấy nó đã vừa chạm đến cái bay này thôi. Thì với một cái bay, với một cái POI mà nó chỉ vừa mới chớm thì khả năng cao nó sẽ quay lại để nó tiếp cận sâu hơn ở cái vùng bay này rồi nó mới xuống. Đó. Thì H4 là như vậy, mà mình cũng thấy là gì, một cái đợt build trend lên rất là chắc, rất là dày, đi trong một cái kênh. Đó, nó đi trong một cái kênh. Ok. Đấy, ý là khi mà nó tích lũy càng lâu và tích lũy càng nhỏ này thì khả năng lên đây nó sập sâu là cao. Đó, thì mình đang có cái view nhìn như vậy. Thì mình sẽ có về những khung bé hơn, ví dụ như H4 mình với H1 để xem nó có cái gì. H1 thì cũng tương tự như vậy, nó không có cái gì, nó vẫn thể hiện cho là y như H4 bằng cái việc là tích lũy sâu. Và ở đây thì moment nó sập rất là nhanh này. Thì bây giờ có nhiều người hỏi là moment là gì mà lại hay nhắc đến moment. Thì thực ra nó chỉ là mình chỉ xét là sập nhanh hay là tăng chậm, hoặc là tăng nhanh sập chậm thôi. Thế rồi, ý là cái xung lực của nó là nó giảm sâu, giảm nhanh và đi lên để tiếp cận đến cái POI nó lại lên chậm. Thì mình nói là gì? Đây là một cái nhịp mạnh. Đây là một cái nhịp mạnh. Đấy. Thì H1 thì nó cũng tương tự như vậy. Đúng không? Thì mình sẽ về tiếp những khung bé hơn, ví dụ như M15 hoặc M30. Rồi, M30 ở đây, mình có cái gì ở đây? Ok, mình có một cái gì ở đoạn này nó ngang ngang bằng nhau này. Thì ok, NQ hoặc là EQH cũng được, không sao cả. Thứ hai nữa là gì? Mình đã có một cái chốc nhỏ ở đây. Một cái chốc nhỏ. Mình đã nói về cái việc là chốc rồi. Ý là khi một nhịp của nó mà nó chỉ chốc được cái cấu trúc con thôi, hoặc là chốc luôn cái cấu trúc to, thì mình sẽ có những cái cách setup hay là những cách giữ lệnh như thế nào. Ok chưa? Rồi, ở đây M30 mình thấy ở đây là gì? Mình có thể tinh chỉnh bóp lại cái POI này. Bóp lại còn rất là nhỏ đúng không? Vùng 08. Vùng 08 thì mình đã nói với anh em ở trong cái nhóm của mình rồi. Ok, vẫn còn một cái mức 08 để đợi nữa. Thì đây sẽ là cái mức thứ hai, ý là cái entry thứ hai chẳng hạn. Nếu mà có nhiều bạn là đã khớp được cái ở 05 này rồi và đang chạy rồi thì mình khuyên là lên BE để tiếp cận cái vùng cao hơn. Và ở đây nữa mình đang thấy là gì, ở đây nó tạo ra hai cái đỉnh, thì có thể đây sẽ là gì, cái việc build thanh khoản của nó ở hai đỉnh EPH, rồi sau đó nó mới xuống cơ, sau đó nó mới sập cơ, đúng không? Rồi, thì hiện tại mình đã có là một cái POI đã được tinh chỉnh ở M30 ở cái mức 08. Như hôm 6 thì nó đang khớp ở vùng 05 mà nó đang đi rồi. Đi xuống một tí xong lại vọt lên, nó lại xuống. Thì như cái nhịp này thì mình nghĩ là nó sẽ lên đấy, sang thứ hai là nó sẽ lên để nó tiếp cận đến cái vùng 08 này, hoặc là đến thứ ba thứ tư là nó sẽ tiếp cận đến cái vùng 08 này. Rồi, thì đấy là về cái việc là POI để sell. Vậy TB ở đâu? TB ở đâu? Ok, mình đoạn này là nó build thanh khoản mà, thì mình sẽ mindset trong đầu đó là gì, nó cần phá những cái vùng như này, thì mình sẽ nhìn bên dưới nó xem nó có những cái vùng gì còn sử dụng không, ý là nó chưa giảm thiểu. Ok, thì ở đây mình thấy rõ ràng ở đây là gì, một cái vùng POI, một cái OB rất là lớn, rất là đẹp. Rồi, ok chưa? OB đúng không? Rồi OB này thì sao? Rồi OB này thì sao? OB này có quét thanh khoản không, đúng không? Mình sẽ check. Bên trái nó đã quét thanh khoản này.
Đấy, quét cả cụm này đi. Đấy, nó đã quét xong là tăng lên rất là mạnh, phá vỡ cấu trúc các kiểu, đúng không? Phá vỡ cấu trúc các kiểu thì đây sẽ là một cái vùng TP của mình. Vùng TP của mình là vùng bao nhiêu? Ok, 5x, 52 hoặc sâu hơn. Khi mình bóp về vùng 15 có khi mình còn cái vùng bé hơn. Đấy, bóp nhỏ hơn. Nhưng mà nếu mà cái kèo của mình mà đi đúng thì của mình đã có khoảng 50 năm giá, không phải là ít. Và nếu mà dập về đây đấy thì quãng đường nó cũng khá là lâu ấy, nó mất vào tầm, ok, nếu mà nhanh thì 1 ngày, mà chậm thì có thể là 2 ngày. Thứ ba thứ tư là hai cái hôm nó chạy khá là khủng, chạy khá là nhanh. Nên là nếu mà đây ghi hoặc là đô nó có cái gì đấy để hỗ trợ cho cái việc giảm giá xuống thì nó sẽ hợp lý. Thì đây là cái view của mình về vàng trong tuần sau, trong tuần tới, ngày mai ấy. Rồi, tiếp theo nữa là con GU. GU thì cũng không có cái gì khác với vàng cả, nó cũng tương tự với vàng. Nó tương tự với vàng bằng cái việc là gì? Ok, trên H4 mình cũng thấy là gì? Ok, nó đã gì? Quét thanh khoản này. Ok, trên H4 nó cũng có chóc. Chóc. Đây là chóc cả một cái nhịp xuống nhá, cả một cái nhịp này xuống này. Đấy, nhưng mà cái bot này thì hơi yếu, cái bot này nhìn nó không phải là bot, ý là nó bật lại mà. Thì nó không uy tín, và hiện tại là cái đỉnh gây ra bot này, gây ra chóc này nó đã bị phá rồi. Đấy, đúng theo bài là nó đã bị phá rồi. Và nó tiếp cận đến gì? Tiếp cận đến những cái vùng POI ở trên này. Đấy, khi mình chưa bóp H4 thì nó đã khớp, đúng không? Rồi mình bóp về những vùng béo hơn, ví dụ như H1 mình còn một cái vùng POI tiếp, ý là một cái cung ở trên này vẫn còn nguyên, chưa hề chạm, đúng không? Đấy, và đây sẽ là cái vùng của mình. Kể cả M30 đi, M30 cũng vậy đấy, nó là một cái vùng cung của mình và chưa giảm thiểu. Thì với một cái vùng cung như thế này mà hiện tại là bên phải nó đã có một cái một cái inducement, và đến đây là nó cũng chỉ lên test cái inducement đấy thôi. Thì cái indu này nó sẽ trở thành cái gì? Mình sẽ gọi nó là EQH, new quy của mình ấy. Và trên nó còn một cái vùng bay, thì trên này sẽ là gì? Cái vùng mà mình sẽ đợi nó vòng lên. Đấy, hôm trước thì cũng thế, giá nó xuống này, nó sập một cây dâu rất là dài. Đấy, nó quét thanh khoản ở đây, sau đó nó tăng lên, còn phá vỡ cấu trúc cơ. Thì có thể là GU cũng theo vàng là sẽ bay lên, chẳng hạn. Thì như ở đây mức này nó đang ngang nhau, đang là EQH, đang EQL đi, thì có thể nó sẽ giật xuống, nó tiếp cận đến cái vùng cầu dưới này, có thể nhá, cầu dưới này để bay lên rồi tiếp cận cái vùng trên này. Đấy, thì có thể nó sẽ như vậy. Còn view thì vẫn là view sell thôi. Đấy, thì trước đó là thanh khoản này, ok, sau là chóc nhỏ này, ok, đến dưới này thì chóc dưới. Và mình cũng thấy là gì? Mình cũng thấy là cái nhịp sập xuống này, sập rất là nhanh. Ý là lực có xuống thì nó khá là nhanh, mà nó tăng lên thì đi rất là chậm rãi. Nó đi rất là chậm rãi, thành một cái đường chen tăng đi. Rất là chậm, hay là một cái kênh đi, một kênh song nhưng kênh này biên nó rộng hơn vàng. Rồi thì mình mong muốn là gì? Nó sẽ quét SL cái vùng này, hoặc là ít nhất là quét cả cái đáy này, ý là quét cả cái chen này để tiếp cận những cái vùng dưới sâu hơn. Ví dụ như đây mình mong muốn là ok nó quét ở đây chẳng hạn, hoặc là quét ở đây chẳng hạn, thì nó có rất là nhiều vùng để mình bắt. Ví dụ nó quét cái đáy này thì mình sẽ có là một cái POI ở đây, một cái POI ở đây. Vì đây là gì? Nến tăng rất là cũng khá là mạnh. Mặc dù nó không thực sự là nó cho mình đến đây thì bot này, nhưng mà trên này thì nó chỉ test thôi. Thì nếu mà ăn ngắn thì ok, có thể TB ở đây, nhưng mà cái view của mình ấy là nó xem với vàng. Thì mình cũng tiếp tục là nhìn về bên trái để xem là nếu mà nó quét thanh khoản ở cái chen này thì cái vùng dưới nào có thể phản ứng được, có thể dùng được, đúng không? Có thể dùng được. Thì ở đây
ở đây là mình đã có một cái vùng này, mình cũng xét xem là ok cái POI này hoặc là cái vùng cầu này đi, nó có xài được hay không, nó có xài được hay không bằng cái việc là check để xem là trước cái POI đấy ok nó có quét thanh khoản không. Thì đây ok nó cũng có quét này, cũng có quét nhưng mà quét một tí thôi, khá ít. Đấy, sau đó là tăng lên bằng mấy cái cây LC khá là mạnh như này. Rồi đằng sau nó này nó cũng gây ra được phá vỡ những cái cấu trúc chính này, đúng không? Ok thì đây sẽ là một vùng, đây sẽ là một vùng tiếp theo. Ok rồi tiếp tục ở dưới này thì sao, ở dưới này thì sao? Ok ở đây thì mình rõ ràng là mình nhìn thấy một cái EVL, EVL và cái đợt quét xuống này, nhiều bạn sẽ bảo là đây là sweep ấy. Đấy thì đây EVN sau đó là sweep xuống rất là mạnh, sau đó bật lên bằng mấy cái cây LC rất là lớn và chưa bị quét thanh khoản này, quét cái gì luôn, đúng không? Chưa hề bị quét thanh khoản này, bị quét cái gì luôn. Và ở đây phá vỡ cấu trúc rất là rõ ràng. Đấy, phá vỡ cấu trúc rất là rõ ràng. Rồi thì mình có thể là sử dụng thêm cái vùng này nữa là một cái POI của mình. Hơn nữa cái vùng này nhá, vùng này nó cũng đang thể hiện cho mình là một cái S5S nhỏ, S5S nhỏ ở bên trong. Đấy, một cái S5S nhỏ bên trong. Đấy, thì ok mình có thể là sử dụng cái vùng dưới này nữa để làm cái TB tiếp theo của mình, ý là để đánh để dùng để làm cái TB swing của mình ấy. Đấy. Thì đây là toàn bộ cái view của GU. Mình mong muốn là gì, ở giá nó đi lên và tiếp cận đến cái vùng 1.23335 và sau đó là giảm thì TB đầu tiên của mình sẽ là mong muốn sẽ là cái mức 1.21738 này, và tiếp theo là 20957 và cuối cùng là 19495. Thì cái này nếu mà mọi người hold được ấy, thì nó cũng khá là nhiều pip. Còn hold thì có thể là cả một tuần sau. Đó. Rồi tiếp theo EU đi. EU thì mọi người nhìn GU rồi thì EU cũng không khác cái gì GU cả, y xì luôn, nó giống y xì luôn. H4 thì nó không rõ ràng cho cái việc là quét DQ. Ở đây ví dụ như ở đây nó vòng lên thành một cái đỉnh xong rồi nó lên, nó giật dâu lên, đúng không? Thì nếu mà quen rồi thì ok nhìn ra ngay, nhưng mà không quen thì nhìn thế này rất là khó. Rất là khó. Đấy, ok thì H4 mình đang có như vậy. Trên H4 thì nó chưa có chóc chính thì nó chưa có. Nó chưa hề có chóc chính. Chưa? Rồi. Thì mình sẽ về khung bé hơn, ví dụ như H1. H1 thì rõ ràng hơn cho cái việc là ok liquid ở đây đã bị quét. Đây là một cái chóc nhỏ đã bị quét, ý là cái chóc cấu trúc con đấy, nó đã bị quét. Còn cái chóc chính thì chưa. Chóc chính thì chưa, đúng không? Rồi. Rồi ở đây mình có ở đây là bot này, ok. Bot xong bắt đầu là đi tích lũy một thời gian mà bắt đầu lại quét tiếp, cái mức thấp này, được chưa? Quét tiếp sau đó bật lên thì những cái vùng ví dụ như trên này hoặc là trên này nó đã bị fail hết rồi, đã bị quét hết rồi, để tiếp cận những cái vùng trên, tiếp cận những cái vùng cao hơn. Thì hiện tại ví dụ như H1 thì nó đang tiếp cận những cái vùng cung này, nó đang tiếp cận những cái vùng cung này và đang giảm xuống. Thì với cái H1 thì nó cũng khá là lớn, một cái POI khá là lớn, 35 pip, 36 pip. Thì mình sẽ về cũng bé hơn để mình xem, có thể là M15, M10 cũng được. Ví dụ như M10 thì như iBox về M30 ấy là ok, mọi người đã khớp được ở cái vùng cung này rồi. Vùng cung này rồi, để khớp và nó đang giảm xuống. Đang giảm xuống, ok. Thì mình thấy ở đây ấy, đó là gì? Liên tục nó tạo ra những cái bot fake, và cái bot, cái đỉnh, cái mức mạnh mà gây ra bot ấy nó đã bị quét hết rồi. Và bây giờ nó đang tiếp cận là gì? Nó lên để tiếp cận cái POI trên này và nó đang giảm xuống. Ý là nó thể hiện cho mình là ok, ta đang chuẩn bị giảm đấy. Như ở đây là gì? Ok mình thấy là nó cho mình một cái chốc nhỏ này.
Cho mình một chốc nhỏ này. Chốc lớn thì chưa. Mới có cái chốc nhỏ thôi. Ok. Thì mình cũng thấy là nó đang build thanh khoản lên. Nó đang build một cái trend lên chẳng hạn. Đấy, hiện nó đi trong một cái kênh này thì xấu hơn con vàng, thì xấu hơn con GU nữa. Nhưng mà mình hình dung là nó đang tăng lên để tích lũy một cái gì đấy chẳng hạn. Chưa? Rồi. Thì ví dụ như đây, mình sẽ bước tiếp về M15 để xem nó có cái gì. M15 thì ok, cái POI này là ok, dừng lại, sẽ không bóp nữa. Và mình sẽ tìm kiếm những cái khu vực ở vùng trên này, có cái vùng nào nó còn sót hay không để mình đợi nó. Như ở đây, như trên M15 này thì nhìn như thế này thì hầu như là nó đã giảm thiểu hết rồi. Chỉ còn một cái POI trên này thôi. Nhưng mà POI trên này thì mình không đánh giá cao cho cái việc là mình sẽ setup lệnh ở đây. Không đánh giá cao, mà mình mong muốn là muốn đợi cái ở trên cơ. Thì ví dụ như ở đây mình về M5 đi. M5 thì đây là một cái POI này. Tiếp theo đấy là 3 cây ERC này. Rồi, Imbalance nó vẫn còn nhưng mà nó chưa bị quét. Hơn nữa là bên trái nó mình thấy là gì, ok, nó đã có cái sự quét thanh khoản ở đây. Và sau đó nó xuống, và sau đó là nó cứ đi dần, nó đi xuống một đoạn, xong nó lại tích lũy một đoạn. Sau nó lại xuống một đoạn, nó cứ kiểu nó không tăng hẳn mà không giảm hẳn, ý là nó vẫn đang lưỡng lự bằng cái việc là ok, nó có thể là nó giật lên, nó lừa hết mấy cái đội này, giật hết những cái đội mà đang sell hiện tại ấy, giật hết để tiếp cận đến cái vùng bay trên, tiếp cận đến cái vùng bay vẫn còn chưa giảm thiểu xong này. Thì mình có thể là gì, mình có thể là một cái plan của mình là sẽ đợi ở trên này, đợi GEU ở cái mức 10805. ok, nên mình sẽ đợi đây. Và để tìm TB thì cũng tương tự như hai con GU hoặc và vàng, và mình cũng tìm những cái vùng mà nó có thể là gì, nó tỷ lệ nó quét cao, ví dụ như đáy này, hoặc là đáy dưới này. Đấy, thì như hiện tại ở đây là mình có là gì, mình có là ok, nó quét thanh khoản này, xong rồi nó bật lên này, thì ok, mình có một cái vùng cung ở đây. Cung ở đây chẳng hạn, một cái vùng cầu ở đây chẳng hạn. Đầu tiên là một vùng cầu đã, được chưa? Vì mình mong muốn là gì, ok, đầu tiên là có thể nó sẽ quét cái này, quét cái này, cái mức này ấy. Nếu mà ai dùng cái vùng cầu này để làm TB cũng được. Vì sao? Vì cái dòng này nó chưa chạm, mà hơn nữa là cái này nó phá vỡ cấu trúc, nó phá vỡ cấu trúc, đúng chưa? Nó phá vỡ cấu trúc, và hơn nữa là đằng trước nó cũng có cái sự tham gia của việc quét thanh khoản. Ok, đấy, thì đây cũng sẽ là một cái vùng của mình. Rồi đây là vùng thứ hai. Nếu mà nó quét cả hay sao, ví dụ như ban đầu ấy, thì có thể coi đây là một cái kênh đi, thì nó quét luôn cái đáy cuối kênh này đi, thì sao, bên dưới nó có những cái gì. Ok, thì mình tương tự là mình cũng check là gì, ok, trước đây là gì nó quét thanh khoản này, sau đó nó bật lên này, nhưng mà nó bật lên thì cái nhịp mà nó không phá BOS bằng một nhịp được, mà nó đi lên một cây, hai cây, không là nó phải backtest về. Thì cái vùng này mình sẽ bỏ qua và mình sẽ tìm những cái vùng sâu hơn, ví dụ như sâu hơn ở đây. Ok, đấy, thì ở đây rõ ràng là mình thấy là gì, ok, một cái pha quét sweep đi, đấy, quét xong nó bật lên, đấy, phá rất là chắc cú, đúng không? Đấy, phá rất là đẹp, phá rất là chắc. Đấy, thì đây sẽ là gì, cái vùng cầu tiếp theo của mình, mà mình có thể là đợi con EU nó xuống. Đấy, thì với EU thì cũng tương tự. Đó, thì đây là ba cái view cho tuần sau mà mình đưa đến cho anh em. Anh em có góp ý thì anh em hãy comment ở bên dưới video để mà cùng thảo luận cho cái phương pháp của mình, hay là để truyền đạt đến cho mọi người nó hiệu quả hơn. Ok, cảm ơn anh em đã theo dõi. Hẹn anh em vào những video lần sau.